ra đúng không? Thế thì xong mình chỗ bây này giờ phải nối thêm cái này cái này nữa. tổng mình Nối thành 6 chân chứ không nối phải thành thêm. 4 nữa. 6 chân. Hiểu chưa? Nhá. Lạnh à? FC à? Lấy cái nào nhỉ? Nhưng nó có size, lấy cái size nào mới là vấn đề ấy.
Biệt là hai loại nem không? Nhân khác nhau là như nào? Hay là vỏ? Khác nhau. Vỏ hay sao nó biệt? Một cái vỏ siêu mỏng, một loại vỏ dày. Ngon ở quán này. Đây em mở quán này. Được. Tỏi. Hành tỏi. Không có hành. Không có. Thì hành có về đâu? Hành đi Conan mà. Nếu mà nướng được bằng than hoa thì nó sẽ mềm cái thịt ấy. Nướng lâu còn cứng cái thịt kia. Vừa chín tới thôi. Nên nó mới mềm. Quán này ngày nào cũng làm cho ăn được nhé. Từ mai là Làm xiên bát. ngày nào cũng order. Bây giờ mấy giờ rồi?
Ui dồi, 9 rưỡi. Thật á? Nhưng mà chiều thì mình ăn muộn. Thì làm rèn vang đúng rồi. Này ở nhà bao nhiêu rồi mẹ? 19. Ừ, Bữa này nữa là em năm. Cuối tuần nó mà cũng quậy nữa đâu có rồi, đâu có công quậy cuối tuần. Nay nấu cơm chả chị ạ. Ok. 5 giờ đến 9 rưỡi mới được ăn. Ăn Dạ. dính chặt hết rồi. Trên này. Chả cả. Không có cái ống chả.